Theo Sở Văn hóa thể thao và du lịch thành phố Cần Thơ, 10 tháng qua, ngành du lịch thành phố Cần Thơ đón 5.417.000 lượt du khách, tăng 2% so cùng kỳ năm trước. Khách du lịch lưu trú 10 tháng đạt 2.632.000 lượt, tăng 3% so cùng kỳ. Tổng doanh thu du lịch 10 tháng của năm nay đạt 5.173 tỷ đồng, tăng 9% so cùng kỳ năm trước.